Tới đây, những mạng xã hội có lượt tương tác từ 1 triệu người trên tháng trở lên tại Việt Nam chỉ được phép hoạt động khi có giấy phép thiết lập mạng xã hội. Quy định trên được đưa ra tại dự thảo Nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 72/2013 NDCP của Chính phủ về quản lý cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng đang được Bộ Thông tin và Truyền thông lấy ý kiến. Điều này có nghĩa khi nghị định được thông qua, các mạng xã hội lớn của nước ngoài như YouTube, Facebook đều phải xin giấy phép thiết lập mạng xã hội thì mới được hoạt động. Theo dự thảo nghị định, tổ chức doanh nghiệp chỉ được hoạt động mạng xã hội khi có giấy phép thiết lập mạng xã hội đối với mạng xã hội có lượng tương tác lớn và phải có giấy phép thiết lập mạng xã hội do Bộ Thông tin và Truyền thông cấp. Với những mạng xã hội có lượt tương tác thấp, có lượng người sử dụng tương tác dưới 1 triệu người trên tháng thì phải có thông báo bằng văn bản với cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền và được cơ quan này xác nhận bằng văn bản. Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết sẽ gắn công cụ đo trên mạng xã hội có lượng tương tác thấp và mạng xã hội có lượt tương tác cao để theo dõi lượng người sử dụng tương tác thường xuyên, đồng thời sẽ rà soát và có văn bản thông báo yêu cầu phải nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy phép theo quy định đối với các mạng xã hội có lượng người sử dụng tương tác từ 1 triệu người trên tháng trở lên hoặc có người sử dụng thường xuyên từ 10.000 người trên tháng trở lên. Đáng chú ý, dự thảo cũng quy định chỉ các mạng xã hội đã được cấp phép mới có quyền thu phí sử dụng dịch vụ dưới mọi hình thức, cung cấp dịch vụ livestream. Những quy định trên, các mạng xã hội nước ngoài như Facebook, YouTube hay mạng xã hội chiếm khoảng 75-80% doanh số quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam với hàng chục triệu người sử dụng, bắt buộc phải có giấy phép thiết lập mạng xã hội thì mới được hoạt động và mới được thu phí. Ông Võ Thanh Hải, Giám đốc Viettel Media cho biết, các mạng xã hội của Việt Nam lâu nay bị rơi vào tình trạng bảo hộ ngược, tức là doanh nghiệp cung cấp dịch vụ mạng xã hội trong nước phải hoạt động theo quy định, trong khi đó các mạng xã hội nước ngoài lại không chịu bất cứ một ràng buộc nào. Vì vậy, các mạng xã hội trong nước vốn bất lợi cả về công nghệ, tài chính, quy mô toàn cầu lại càng khó khăn hơn.